Alo, chào mọi người, mình là Cốc đấy ha. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Chân Đất Channel. Thì trong video lần trước mình đã hướng dẫn các bạn cách để mà tạo cái mô hình đồ chơi dựa theo ngành nghề ha. Và các bạn không cần phải nhớ prompt và làm sao nó giữ được cái hình ảnh, cái khuôn mặt của bạn ha. Đó, các bạn có thể coi lại video đó ha. Còn video lần này mình sẽ chỉ các bạn cách để mà tạo những cái hộp quà couple, cặp đôi á ha, theo phong cách hoạt hình dễ thương. Rồi, cụ thể như thế nào thì intro đã. Rồi, đầu tiên thì bạn vào ChatGPT ha. Sau đó bạn vô cái khám phá GPT để mà tìm được cái GPT là hộp quà cặp đôi couple 3D cartoon. Thì cái link của GPT này mình sẽ để dưới phần mô tả nha các bạn. Các bạn có thể coi phần mô tả hoặc là cái comment của video ha. Đó, thì đây, bạn vô bạn coi cái hướng dẫn sử dụng nha. Hướng dẫn sử dụng thì nó sẽ chỉ cho bạn cách để mà sử dụng cái GPT này ha. Đó, những bước cần làm nè. Tải cái hình cặp đôi để mà nó có thể tham chiếu ha. Tiếp theo là chọn hành động, rồi ghi tên hai người và nhập cái kỷ niệm là gì ha. Thì đây là mình có cái hình của ông bà Smith. Đây, mình có hình ông bà Smith đây ha, Mr. và Mrs. Smith đây. Rồi mình sẽ ghi là tên là ông bà Smith. Rồi muốn cái hành động gì, ví dụ như là hành động là nắm tay nhau. Rồi kỷ niệm sự kiện gì, ví dụ như là kỷ niệm 5 năm bên nhau. Ok, enter một cái, nó sẽ ra prompt hợp lý phù hợp cho bạn ha. Nhớ là bạn cần phải upload cái hình tham chiếu lên nha, để mà cái GPT này nè nó nhận diện được cái đó, để mà nó có thể tạo được cái câu lệnh mà nó giống cái hình tham chiếu như của bạn có thể ha. Đây, ra được cái này đây. Rồi bạn copy cái này, copy những cái đoạn prompt này ha. Đây, copy nha. Rồi đem qua cái ChatGPT hoặc là cái chương trình nào đó để mà tạo ảnh. Đây, rồi bạn dán nó vô ha. Và nhớ một cái quan trọng nữa, đó là ở bước này nè, bạn up cái hình tham chiếu tiếp tục ha. Đó, thì lưu ý nha, cái này rất là quan trọng. Tức là cái bước mà tạo prompt, dùng cái GPT hộp quà cặp đôi couple này nè, bạn up cái hình tham chiếu. Rồi lúc mà tạo ảnh cũng cần phải up hình tham chiếu ha. Đó, ok, rồi enter thôi, đợi kết quả. Những cái này thì tài khoản miễn phí vẫn làm được nha các bạn ha. Thì tài khoản miễn phí nó sẽ được ít lượt sử dụng hơn. Còn tài khoản trả phí, ví dụ như là gói ChatGPT Plus á, thì nó sẽ được nhiều lượt hơn ha. Đó, ví dụ bạn nào mà muốn dùng cái tài khoản trả phí á, mà dùng chung á, có thể xem dưới phần mô tả ha. Mình sẽ để những cái link mà có thể đăng ký cho các bạn. Rồi, đợi thôi. Rồi, xong rồi các bạn ha. Kỷ niệm 5 năm bên nhau, ông bà Smith nè, đây là Brad Pitt với lại Angelina Jolie. Nói chung là hai nhân vật này trong cái phim này mình rất là thích ha. Có một cái đáng tiếc là hiện tại thì họ chia tay rồi. Nhưng mà nói chung là hồi xưa mình coi phim này rất là thích hai nhân vật này. Đó, thì các bạn làm dùng cái con GPT này rồi để tạo thôi ha. Nhớ là ở bước 1 lẫn bước 2 đều có up cái hình tham chiếu ha. Đó, thấy không? Rất là đơn giản đó các bạn. Đó là cái cách để mà bạn có thể tạo một cái hộp quà couple rất là dễ thương ha. Đó là xong cái video hướng dẫn. Rồi, nếu mà bạn thấy video này có ích á, nhớ cho mình một like và subscribe ủng hộ Chân Đất Channel nha. Trong video tiếp theo có thể mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để mà tạo chuyển động cho những cái hình ảnh này ha. Và tất nhiên là vẫn miễn phí. Rồi, ok, cảm ơn các bạn đã xem video nha. Bye bye and good luck. Bỏ mẹ rồi.